Cho mọi người 6 loại phím 6 loại switch Altemu nhé, hình dáng như này hoặc là như trên này, có 6 màu, màu tím và màu nâu. Đây sẽ có đây, tím và nâu, đây là kiểu tactile, bấm độ nặng gần như tương đương nhau. Hai con này mình thấy gần tương đương nhau nhé. Rồi tiếp theo là con đỏ với con đen. Đỏ đây, đen đây. Đỏ đen là hai kiểu linear trơn tuồn tuột. Con đen nặng hơn nhé, con đen bấm nặng hơn, con đỏ bấm nhẹ hơn này, con đen bấm nặng hơn này. Tiếp theo là con blue này, kiểu clicky. Và con xanh ngọc này, green này, cũng clicky nhưng mà nặng hơn con blue. Hai con này cùng clicky nhưng con này nặng hơn này. Đấy, con